giảm nó lấy. Rồi tôi cứ ép vào cái kiểu bà nhá, muốn là mẫu mẫu nhá, cũng là bà cái bánh phô mai nữa nhá. Cách giữa hai cái bánh này. Không cho nên không dày nữa, dày nữa vào không được. Nó giảm cái bánh này nó phải giảm tốc độ của bơm đường kia. Đấy, đỡ bị đẩy thế này, đẩy quá tải. Ngoài cái đâu viết tên vào đấy phô mai này, số phô mai, cho nó hai cùng đi, rồi bánh quy gồm mỗi loại một màu.